Hiện là cái bạn gì đây? Rồi xong, hết rồi. Thôi tắt mic đi. Tắt mic. Đúng. Nè, ở trên này có meeting is now streaming live on YouTube. Bấm cái nút màu xanh dương á, có thế. Tắt rồi mở lại được không? Bấm vô cái đó đúng không ạ? Rồi, chị nhà cái góc bấm vô nè, cũng hiểu đúng không ạ? Ăn rồi. Ủa sao này nặng? Cho Mỹ ngồi cái bà nhà kia Miên Miên chạy cây không con? Anh chạy cây không? Anh ở trong đầu. Mứt dừa ngon ghê. Không, còn nhắn hấp tối gì hơn nữa thì sao? Ủa, con nhớ là hôm qua Hằng Yên 94 bạn luôn học rồi. Không biết đâu. Nói nhà của người ta. Vô lộn lớp rồi đó. Lần đầu tiên nó vào câu 4. Ok, rồi đến thông tin tiếp theo ha. Gì vậy? Phần rồi ạ. Bây giờ mình sẽ bắt đầu các bạn nhé. Hello. Hello. Oh, friend. Greet everyone. Oh. Hello. Đó, con muốn lên con coi đi. Thằng bảo đi. Ok.
Ê, lúc xong người ta làm. Bây giờ mình sẽ bắt đầu xin lỗi các bạn nhé. Lớp. Đây là chị con dạy rồi. Bây giờ các bạn xin đó, các bạn không unmute mình, không thì nó hơi ồn nhé. Im. Các bạn và các bạn cũng không chat được không? Vì mình bây giờ đang học, không phải đang chat ở trên Zoom. Mình sẽ bắt đầu đọc cái quyển sách này. Musical. Hôm nay mình sẽ học về âm nhạc nhé các bạn. Musical instruments. G is for guitar. D is for drums. V is for violin. F is for flute. X is for xylophone. Các bạn mute, cảm ơn các bạn nhé. P is for piano. U is for ukulele. T is for trumpet. Bây giờ mình sẽ đọc lại tiếng Việt nhé. Bật màn hình. Đàn guitar. Cái trống. Cái đàn violon. Hay ấy. Cái đàn piano. Và cái đàn ukulele. Hello teacher Summer. Bây giờ mình gọi vài bạn đọc. Hello về tử. Và bây giờ các bạn có thể cái lower hand để các bạn nếu mà các bạn muốn Mẹ clip đi. đọc quyển sách. Đây đang vào mà. Để tí. Là bạn raise hand nhé. Bây giờ bạn Elsa unmute rồi bạn Elsa đọc bài trang nhé. G is for guitar. G is for guitar. D is for drums. D is for drums. D is for drums. E is for violin. D is for violin. F is for flute. F is for flute. Cảm ơn bạn Elsa. Bây giờ bạn Elsa mute rồi cho các bạn bạn khác đọc nhé. Cảm ơn bạn Elsa. Bây giờ bạn Johnny unmute rồi bạn Johnny đọc nhé. Yes. X is for xylophone. S is for xylophone. P is for piano.
P is for piano. U is for ukulele. U is the flute. U is for ukulele. Chị có nghe muốn nói không? U is for ukulele. Xin lỗi các bạn Johnny, nhưng mà các bạn mà không phải là bạn Johnny đang đọc bây giờ thì các bạn biết được không? Không thì no on và mình không nghe thấy bạn Johnny hay là bạn nào đang đọc nhé. T is for trumpet. T is for trumpet. Cảm ơn bạn Johnny nhé. Bây giờ mình sẽ cái sách này rồi sẽ gọi vài bạn nữa để đọc nhé. Nhưng mà chị sẽ đọc đầu tiên. Our class is on a field trip. We are at a concert. What happened at a concert? People make music. Some people play instruments. Some people they are musicians. Some people sing. They are singers. We go to a music hall. Shh, it's time to be quiet. The conductor is here. What does the conductor do? He directs the musicians. He waves a stick. Stick, conductor. They watch him. They begin to play music. There are all kinds of concerts. Sometimes people dance. They play drums. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Sometimes people sing. They're in a choir. We go to a park. A band plays music. Wow, it is great. The music stops. We clap. The concert was fun. Let's go again soon. Band, a group of musicians. Concert, a live music show. Choir, a group of people who sing. Field trip, a trip students take to learn about something. Instruments, musicians, conductor, and this is the singer. Bây giờ mình sẽ đọc lại rồi các bạn được đọc nhé. Các bạn raise hand nếu mà các bạn muốn đọc. Bạn Phan Hà Linh unmute rồi bạn đọc được không? Thế thì bạn Phan Hà Linh xin lỗi các bạn nhé. Bây giờ mình phải có bạn khác không thì nó hơi lâu. Bây giờ bạn bây giờ bạn Hannah unmute rồi bạn Hannah đọc nhé. Sing up. Our class is on a field trip. Our class is greeting. We are at a concert. We are at a concert.
What happened at a concert? What happened at a concert? People make music. People make music. Some people play instruments. Some people play instruments. They are musicians. They are musicians. Some people sing. Some people sing. They are singers. Nghe chị nói là some people Sing. sing, they are. Some people sing, they are. But some We go to a music hall. We go to a music hall. Shh, it's time to be quiet. And be quiet. Shh, it's time to be quiet. It's time to be quiet. The conductor is here. The conductor is here. What does he do? What does he do? He directs the musicians. He directs the musician. He waves a stick. He waves a stick. Cảm ơn bạn nhé. Bây giờ bạn mute rồi bạn hát. Cảm ơn bạn Hana. Bây giờ bạn mute rồi để bạn hát được không? Cảm ơn bạn nhé. Bây giờ bạn Nato, unmute rồi bạn Nato đọc. Bạn Nato. Bây giờ bạn Nato, unmute rồi bạn Nato. Thế thì bị làm sao rồi? Thế thì xin lỗi các bạn, bây giờ các bạn giơ tay lại được không? Vì nó bị xóa hay sao ấy. Cảm ơn các bạn. Bảo Trân, sticker dành cho bạn. Bây giờ bạn Sam đọc được không? What does he do? He dictates the music. He waves a stick. They watch him. They watch him. They begin to play. Begin to play. There are all kinds of concerts. There are all kinds of concerts. Sometimes people dance. Sometimes people dance. They play drums. They play drum. Boom, boom. Boom. Sometimes people sing. They are Choir. We go. Bạn Sam đọc phần này được không? We go to a park. Then play music. Wow, it's great. It is great. The music stops. We clap. The concert was fun. Let's go answer soon. Cảm ơn bạn Sam nhé. Bây giờ mình sẽ làm này. Hôm nay là chị không làm quiz là
Thế thì tí nữa mình sẽ nếu mà các bạn có thể nhớ thì lúc mà mình đọc hết quyển sách thì mình có thể làm tất cả các cái quiz để các bạn phải nhớ sẽ có trí nhớ rất tốt để các bạn có thể làm quiz nhé. Quiz. Wow, và quiz luôn nè. Mấy bạn ơi, vai quá đừng làm quiz. Cái này xem trên YouTube được, không vào được dùng xem trên YouTube đó. Bạn cảm ơn các bạn, nhưng mà bạn vừa nói xong bạn biết được không? Cảm ơn bạn nhé. Này cái mẹ. Tom is a singer. He sings in a choir. Tom has a deep voice. He sings the lowest part. His voice blends with the others. Some voices are high, some voices are low. Together they make a rich, full sound. Imagine you can hear them. Listen, imagine. How do they sound? Deb is a singer too. She writes her own songs. She plays guitar. Her voice is high. It is clear. She sings in coffee shops. She sings in the subway too. The subway is a train. Imagine you can hear her. Listen. How does she sound? Try it yourself. Singing is fun. Blend to mix thoroughly so that the things cannot be recognized. Imagine. Choir, an organized group of singers. Subway, a usually electric underground railway. It's like a train. Bây giờ mình sẽ đọc lại. Bây giờ bạn Khoi đọc. Unmute rồi bạn Khoi đọc được không? Cảm ơn bạn nhé. Bạn Khoi. Tom is a singer. Tom is a singer. He sings in a choir. He sings in a choir. Tom has a deep voice. Tom has a deep voice. He sings the lowest part. He sings the lowest part. Low is like this. Oh, and then high is like this. His voice blends with the others. His voice blends with the others. Some voices are high. Some voices are high. Some are low. Some are low. Together, they make a rich, full sound. Together, they make a rich, full sound. That means it's a really nice sound.
Imagine you can hear them. Imagine you can hear them. Listen. Listen. How do they sound? How do they sound? Cảm ơn bạn Khoi nhé. Bây giờ cho bạn khác đọc. Cảm ơn bạn Khoi. Bây giờ bạn Gia Linh Lina unmute rồi bạn Gia Linh Lina đọc nhé. Deb is a singer too. Deb is a singer too. She writes her own songs. Đọc lộn rồi bạn ơi. She writes his own song. She plays guitar. She plays guitar. Her voice is high. Her voice is high. It is clear. It is a clear. She sings in coffee shops. She sings in coffee shop. She sings in the subway too. She sings in the subway too. Imagine you can hear her. Imagine you can hear her. Listen, how does she sound? How does she sound? Bây giờ các bạn có thể chat nhưng mà các bạn chỉ chat nếu mà cái mic của bạn không là bạn đừng có chat linh tinh, bạn không kiểu làm cái gì linh tinh, nhưng mà bạn chỉ có thể chat nếu mà cái mic nếu mà cần nói nhưng mà cái mic của bạn bị hỏng hay sao ấy, là hay là mình đang làm quiz nhưng mà trừ mấy cái thứ đấy thì các bạn đừng có chat được không? Cảm ơn các bạn nhé. Dry is yogurt. Sin in is full. Xin lỗi các bây giờ bạn bây giờ bạn Châu Ngọc đọc được không? Try it yourself. Singing is fun. Inside the podcast studio. Conductor. Guitar. Microphone. Sheet music. This music. Cảm ơn bạn nhé. Thank you. Không có gì. Bây giờ mình sẽ đọc mấy cái này rồi. Bây giờ mình sẽ đọc mấy cái này nhé. Bắt đầu xong rồi. Bang, bang, rat-a-tat. It is time to play the drums. People all over the world play drums. People play drums to make music. People play drums to create the beat. You can make many sounds on a drum.
You can use drumsticks to hit the drums. People also use their feet to make sounds from drums. Con chào cô. Chào các bạn. There are many kinds of drums. Some drums are big. Some drums are small. Bang, bang, bang. Rat-a-tat. It is fun to play the drums. Beat, create, drumsticks, sounds. Các bạn có biết là các bạn cũng có thể làm trống ở nhà. Bạn không có trống, bạn vẫn có thể làm. Nếu mà bạn có 2 cái bút chì hay là 2 cái đôi đũa, rồi một cái bàn hay là một cái nồi, thì các bạn có thể dùng rồi làm như cái trống. Bạn cũng không phải dùng cái đũa hay là cái đấy, thì bạn cũng có thể dùng tay nữa. Cảm ơn các bạn nhé. Bây giờ các bạn mute nhé. Okay. Bây giờ thì bạn Xuân Thủy unmute rồi, bạn Xuân Thủy đọc được không? Bạn nhé. Bạn Xuân Thủy. Yes. Bang bang, rat-a-tat. Bang bang rat-a-tat. It's time to play the drums. People all over the world play drums. People play drums to make music. People play drums to create a beat. Cảm ơn bạn nhé. Bây giờ thôi các bạn bạn đọc đi. Xin lỗi bạn. You can make many sounds on a drum. You can use drumstick to hit the drums. People also use step feet to make sound from drums. Cảm ơn bạn Xuân Thủy nhé. Bây giờ cho bạn khác đọc. Cảm ơn bạn nhé. You're welcome. Không có gì. Bây giờ bạn May unmute rồi, bạn May đọc nhé. There are many kinds of drums. There are many kinds of drums. Some drums are big. Some drums are small. Some drums are big. Some are small. Bang, bang, rat-a-tat-tat. Bang, bang, rat-a-tat. It is fun to play the drums. It is fun to play the drums. Beat, create, drumsticks, sounds. Beat, create, drumsticks, sound. Cảm ơn bạn. Cảm ơn bạn May nhé. You're welcome. Không có gì cả. Bây giờ mình vừa học về cái trống, bây giờ mình sẽ học về cái đàn piano nhé. Thế là có nhiều bạn là ở nhà cũng chơi piano. Piano. Ngồi vô. Con lên. Em muốn học mà. Ngồi vào đây. Đọc vào đây luôn. Dun, dun.
Summer Nguyên đâu rồi? She's still in class. Ta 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 ta. It is time to play the piano. The first piano was made more than 300 years ago. Now, pianos are almost everywhere. Many schools and homes have pianos. Many children take piano lessons. They practice tapping the black and white keys. Each key makes a different sound. You play the piano using both hands. Some pianos are very large, some are a bit small. Ta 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 ta. It is fun to play the piano. Keys, lessons, practice, sound, tapping. Bây giờ bạn Bao Ca unmute cho bạn Bao Ca đọc. Dạ tha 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 tha. It is time to play the piano. The first piano was made more than 300 years ago. Để xem mama. Anh đi. It's barking. Now piano are more everywhere. Many schools and homes have pianos. Many schools and homes have piano. Many children take piano lessons. Many children take piano lessons. They practice tapping the black and white keys. They practice tapping the black and white keys. Cảm ơn bạn Bao Ca nhé. Bây giờ bạn cho bạn hát. Bây giờ bạn bây giờ bạn tiếp các bạn. Bây giờ bạn Phan Hà Linh unmute được không?
Bạn Phan Hà Linh. Each key makes a different sound. A mutton cow. You play the piano using both hands. The piano is fast. You play the piano. Some pianos are very large. Summer pianos are very large. Some are smaller. Some are smaller. Oh. Ta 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 ta. Ta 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 ta. It is fun to play the piano. It is fun to play the piano. Cảm ơn bạn nhé. Bây giờ đây là quyển sách cuối nhá, rồi mình sẽ làm quiz các bạn. Đừng gọi Pluck, pluck, strum, strum. It is time to play the guitar. People make beautiful music with their guitars. People have been playing guitars for more than 400 years. There are many kinds of guitars. Most guitars are made of wood. Most guitars have 6 strings. Each string makes a different sound. You play the guitar with your fingers. A hole in the guitar helps make the sound. Pluck, pluck, strum, strum. The guitar is fun to play. Finger, pluck, strings, strum. Bây giờ cho các bạn đọc hỏi nhé. Tôi cho con rộng đi. Bây giờ bạn Cho con rộng. bây giờ bạn Nguyễn Ngọc Anh Ý nấu vệ sinh. Rồi tôi một con rộng luôn. Bạn Nguyễn Ngọc Anh đọc được không? Như nó từ từ rồi. Thế thì bạn thì bạn khóc vậy. Bạn Hà Anh đọc được không? Lúc Pluck, pluck, strum, strum. Pluck, pluck,
Drum. It is time to play the guitar. Time to play. The guitar. Is it to play? People make beautiful People make beautiful music with their with guitars. their Guitar. People have been playing guitars for more than 400 years. People have been playing guitar for more than 400 years. 400 years. There are many kinds of guitars. There are many kinds of guitar. Cảm ơn bạn Hà Anh nhé. Bây giờ bạn Sarah Kha Ban anh nhớ được không? Cảm ơn bạn nhé. Most guitars are made of wood. Xin lỗi bạn. There are many kinds of guitars. Bạn Sarah Kha Ban. Theo chính cái đầu con trâu, hai cái con sinh ra từ con heo. Con heo. Con chào cô. Ok rồi Các bạn. con chào cô. What kinds of guitars? Most guitars are made of wood. Most guitars are made of wood. Most Have 6 strings. has Strings. Each string makes a different sound. it can make a different sound. Cảm ơn bạn cảm ơn bạn Sarah Kha Ban nhé. Bây giờ cho bạn Quốc, anh biết từ bạn Quốc. Nào. Bạn Quốc. You play the guitar with your friend. Fingers. Fingers. The holes in the guitar help to make the sound. Pucks, chum. The guitar is fun to play. Fingers. Pluck. Strings. Strum. Fingers, pluck, string, strum. Cảm ơn bạn Quốc. Là mình đã đọc tất cả các quyển sách hôm nay, là mình sẽ bây giờ làm quiz nhá. Rồi bây giờ các bạn phải làm đáp án cho quiz. Phải tìm thấy này, có cái này. Mình xem cái nào có quiz nhé.
Cái này có quiz là mình có thể làm quiz này. Các bạn có thể bỏ đáp án vào chat. Ok, con thưa thầy. What do you call people who play instruments? A. Conductors, B. Singers, or C. Musicians? Đáp án thứ hai, đáp án thứ hai. Singers. Singers. Musicians. Các bạn nói là musician. What do you call someone who leads the musicians? Singer? Đừng có ăn ở từ ăn vừa mít xong rồi. Conductor. I think. Oh wow. It's a rope. What is a group of people singing together called? A band? Xin lỗi các bạn, bây giờ mình sẽ làm lại nhé. Choir, that's right. Các bạn đừng có làm. What should you do when the music stops? A. Clap. Try. Or C. Yell. Bây giờ các bạn đừng có Quizy, please. Alo. Vấn đề. Tại vì con chưa biết nha. Tôi chỉ sườn gọi để là mỹ ô. Còn là cho ăn biết tâm sao, thế là các bạn sẽ ăn biết, hiểu không? Ok. Okay, mate. Allow. You don't allow, so that's fine. Mình sẽ làm vài cái quiz nữa các bạn nhé. Nhả sạc con nhả mới sạc. Hai. Hãy tắt nó.
Bây giờ mình sẽ đợi tí các bạn. Thế thì bây giờ mình sẽ xem một cái video. Mình có thể xem cái này. How to make a violin. Các bạn thấy đúng không? I love the violin, and I got to make someone very special. He's called a luthier, which in French means a violin maker. Reagan, how are you? I'm Kevin. Good, and you? I'm good, thank you. Welcome to my shop. This is where I do most of my work. Is right here, and this is we kind of made this L-shaped bench so that I could be working here, and someone like you could come in, you could here, and I can work on this without having to put everything away. And I can change your strings, and then I can turn back over here and get back to what I'm doing. The violin has a scroll, a neck, a bridge, and 4 strings. G, D, A, and E. I found a way to learn them all and remember them. Here's how it goes. Every good boy deserves fudge. It's also a little funny. What kind of wood is violins made of? A violin, well, I have an example right here because I'm making it. So this is the top, and this is made from spruce. Now my wood is it's European wood, so European cut. It's tone wood, and you see the archings here. Oh, this is cut out of a solid block of wood, like just a big board like that. So then I cut the outline, and then I go and I take this guy and I start carving, and I carve this shape all like that. And then it gets closer to being the shape I want. And then I take finger planes like this, and I just start working and making it a little bit smaller, a little more, over here, try and get them nice and even. So that's the spruce, it's the top. Now, the back is made out of maple, and this is maple. And you see all these stripes? That's because the grain runs this way, and it grows curled like this, and it's actually a virus in the tree. The tree has a virus that makes it do that. And then when you cut it nice and flat like that, you can see those stripes. So this is maple. And also, the sides of the instrument are also maple. They're very thin. Can you see how thin that is? Yeah, it's pretty thin. 1 millimeter thick. That's all. And then I heat up a bending iron and I bend them around. This is a form. This comes out. And all of these blocks right here stay in and hold the ribs. The ribs are glued to this. So then I take this, put it on here, draw the outline, and then I can cut the outline off of there. So that's maple. This is maple. And then so is the scroll. And this is the scroll. Violins are made out of spruce and maple. Wow. Yep, spruce on the top because it vibrates so easily that's your main vibrating surface. And then all the other the sides, the back, and the scroll, they get a sound vibration. They get a vibration transference from the top. Do they have to be different kinds of woods? For the top and the back need to be different. Why is that?
because the top creates a certain vibration pattern. And if you change that, it changes everything. Actually, if you change this, it changes everything too. So you want this. This is softer, so it vibrates more easily. It's a different thickness pattern than you would put on this. So this one is a hardwood, and so it gives a real good support. You know, just it takes all the pressure and all that. So yeah, well, a violin maker like me will cut these holes. Why do you need to cut them? Well, because the sound needs to escape. You know, if you leave these covered, I'm just gonna sound like this. Yeah, it's like, can you imagine singing like this? Like, what's the matter? Open your mouth. So you have the strings, right? They're on the pegs. It's tied in here, but it has to stop across something to keep it up off the fingerboard, right? Uh-huh. So you vibrate, you make a noise like that, you make the string vibrate. The vibration is captured by the bridge, and it comes down the feet and into the top. So this is your primary vibrational piece after the string, of course. So that's kind of how that works. And then the sound post is inside, and on this side is a brace that runs the entire length of, almost the entire length of the top, and it supports the bass side of the instrument. Whoa. Okay. The violin maker let me even work on the violin. He gave me a little tool to shave off some of the parts of the violin to make it beautiful the way it's supposed to be. Chào các bạn. Bây giờ là phải chị phải đi đây. Xin chào các bạn. Bye. Goodbye. Goodbye. Thank you, teacher. Goodbye. Hello, teacher Summer. Hello, teacher Summer. Teacher. Goodbye. Goodbye, teacher. Goodbye, Summer. See you Goodbye, later. teacher Summer. Bye, teacher. Hello. Goodbye. Bye. Chào các em, hôm nay mình đọc nhé. Anh tên là Bùi Hoàng Khôi và bây giờ anh sẽ dạy cho các em. Hôm nay chúng ta sẽ đọc bài Land Habitats. Anh sẽ đọc 3 lần. Anh sẽ đọc 2 lần trước và lần thứ 3 các bạn đọc cùng anh nhé. Habitats, the natural of plants and animals. Different kinds of animals live in different kinds of habitats. A toucan in a rainforest habitat. A polar bear is in an Arctic habitat. Owls, raccoon, and deer live in forest habitats. They find shelter in the trees and plants. What? They find food and water in forests. Scorpion, rattlesnake, and rabbits live in desert habitats. Scorpion. They find shelter in burrows under rocks. Deserts are dry, but many desert animals get water from cactus.
Desert cottontail rabbit. Sometimes habitats are changed by people. We cut down forests and build in deserts. When this happens, animals lose their habitats. Glossary, build. To build is make something and putting parts together. Burrow. Burrow are tunnels or holes that animals such as rabbit use for shelter. Desert. A desert is a dry area that gets very little rain. Forest. A forest is a large area thickly covered with trees. Shelter. Shelter is a place where an animal can live and hide from bad weather or danger. Cactuses. Cactuses are plants with thick trunks and spikes. They grow in hard, dry areas. Anh sẽ đọc lại một lần nữa nha. Land habitats. Habitats, the natural homes of plants and animals. Different kinds of animals live in different kinds of habitats. A toucan in a rainforest habitat. A polar bear in an Arctic habitat. Owls, raccoons, and deer live in forest habitats. We find shelter in the trees and plants. Raccoon. They find food and water in forests. Scorpion, rattlesnake, and rabbits live in desert habitats. Scorpion. They find shelter in burrows and under rocks. Deserts are dry, but many desert animals get water from cactuses. Desert cottontail rabbit. Some habitats are changed by people. We cut down forests and build in deserts. And this happens, animals lose their habitats. Có bạn nào không hiểu từ nào không để anh dịch cho? Không ạ, vậy các bạn bắt đầu đọc cùng anh nhé. Anh mời bạn Ashley. Em đọc cùng anh nhé. Land habitats. Land habitats. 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 Em đọc lại đi. Land habitats. Land habitats. Land. Em đọc đi. Land. Land habitat. Habitat. Habitats, the natural homes of plants and animals. Habitats. Habitat. The natural homes of animals. Different kinds of animals live in different kinds of habitats. Different kinds of animals live in different kinds of habitats. A toucan
in a rainforest habitat. A toucan in a rainforest habitat. A polar bear in an Arctic habitat. Polar bear in an Arctic habitat. Đúng rồi. Cảm ơn bạn Ashley nha. Mời bạn Khánh An. Owls, raccoons, and deer live in forest habitats. Em đọc nghe. Owls, raccoons, and deer live in forest habitats. In forest habitats. They find shelter in the trees and plants. bạn nói raccoon. Bạn có đọc không? Cảm ơn bạn Khánh An nhé. Mời bạn Châu Ngọc. They They find food in water. They find food and water in forests. They find food and water in forest. Bạn đọc lại câu find được không? Find. Đúng rồi. Scorpions, rattlesnakes, and rabbits live in desert habitats. Scorpion, rattlesnake, Rattlesnake. And rabbits live in desert habitats. Đúng rồi nha, cảm ơn bạn Châu Ngọc nhé. Mời bạn Lucy Ngân. Bạn mở mic lên nhé. Bạn có đọc không? Bạn hiện tại đang tắt mic. Nếu bạn muốn đọc thì bạn mở mic lên nha. Bạn Lucy Ngân. Vậy bạn không đọc thì mình mời bạn khác nha. Mời bạn Minh Anh. They find shelter in burrows and under rocks. Bạn đọc lại được không? Bạn đọc trùng Anh thì anh không nghe được. They find Shelter in burrows and under rocks. Deserts are dry, but many desert animals get water from cactuses. That's all right, but many desert animals get water
Cactus. Cactus. Cactuses. Cactuses. Cảm ơn bạn Minh Anh nhé. Desert. Mời bạn Princess Bella. Bạn có muốn đọc không? Vậy mình mời bạn khác nha. Mời bạn Adam. Hello. Sometimes habitats are changed by people. Sometimes habitats are changed by people. We cut down forests and build in deserts. We cut down forests and build in deserts. Build in deserts. Build in deserts. Wait. Cảm ơn bạn Adam nhé. Yeah. Mời bạn Hà Anh. When this Happens. Animals lose their habitats. Vậy mình đọc lại một lần nữa cho các bạn giơ tay mà không được đọc nhé. Mời bạn Đào Khánh Anh. Đào Khánh An. Vậy nếu bạn không đọc thì mình mời bạn Khang. Habitats, the natural homes of plants and animals. Natural The natural homes of plants and animals. Different kinds of animals live in different kinds of habitats. Different kinds of animals live in different kinds of habitats. A toucan in a rainforest habitat. A toucan in a rainforest habitat. A polar bear in an Arctic habitat. A polar bear in an Arctic habitat. Owls, raccoon, and deer live in forest habitats. Owls, raccoons, and deer live in forest habitats. Cảm ơn bạn Khang nhé. Vậy tiếp mình mời bạn Trần Huỳnh Phúc. Trần Huỳnh Anh Phúc. They find shelter in the trees and plants. They find shelter in the trees and plants. Bạn đọc lại được không? Bạn đọc nhỏ quá mình không nghe được. They find shelters in the trees and plants. They find food and water in forests. They find food and water in forests. Ok. Vậy cảm ơn bạn Trần Huỳnh Anh Phúc nha. Mình mời bạn Đỗ Thanh Ngọc. Scorpions, rattlesnakes, and rabbits live in desert habitats. Scorpion, rattlesnake, and rabbit live in desert habitats. They find shelter in burrows and under rocks. They find shelter in burrows
and on the rock. Rocks. Bạn Rocks. nhớ phát âm chữ S nha. Cảm ơn bạn Đỗ Thanh Ngọc. Tiếp theo mình mời bạn Sunny. Deserts are dry, but many desert animals get water from cactus. Deserts are dry, but many desert animals get water from cactuses. Sometimes habitats are changed by people. Sometimes habitats are changed by people. Bạn đọc lại. Sometimes habitats changed. People. Đúng rồi, cảm ơn bạn Sunny nhé. Tiếp theo mình mời bạn Phan Hà Linh. We cut down forests and build in deserts. We cut down forests and build in deserts. When this happens, animals lose their habitats. When this happens, animals lose their habitats. Cảm ơn bạn Phan Hà Linh nhé. Mình sẽ chuyển qua cuốn sách tiếp theo. Wait, không phải, mình sẽ làm quiz nhỏ nhé. Các bạn ghi trên chat câu trả lời chứ các bạn có mở mic chứ ồn ào nhé. Các bạn ghi đáp án trên chat đi. What? Truth or false? All animals live in the same habitats. Vậy các bạn chọn A à? Mình chọn nhé. Wow, các bạn làm đúng rồi. Các bạn ghi một lần đáp án thôi nhé. One animal that lives in a forest habitat is a polar bear, an owl, a rattlesnake. Vậy đáp án cuối cùng là C à? Vậy mình chọn A. Các bạn sai rồi, không ai đúng luôn. One animal that lives in a desert habitat is a rattlesnake, deer, polar bear, rắn chuông, nai và gấu Bắc. Thế mình chọn A nhé. Hà Phong Phú ghi một lần thôi nhé. Vậy A đã. Wow, đúng rồi, mình đến câu hỏi tiếp theo nhé. A rattlesnake gets shelter from rocks, trees, đá hoặc cây. A à, vậy mình chọn A nhé. Tùng MTP không có C hay là bạn cố tình? Thôi kệ.
Mình chọn A nhé. Đúng rồi, vỗ tay. Forest animals get shelter from water, rocks, trees. C à? Vậy mình chọn C nhé. Wow, đúng rồi. Vậy mình làm quiz lớn nhé. Rồi mình đọc một cuốn sách khác. Để anh tạo quiz một tí. Ờ, anh dừng màn hình bởi vì anh sợ các bạn nào đó làm gì nhé. Ok. Các bạn ghi mã vô hoặc là để anh gửi link nhé. Các bạn có 2 phút để vô nhé. Và các bạn ghi tên thật của các bạn để anh còn biết là bạn bạn nào chơi lại á, thì mình chỉ được chơi một lần thôi nhé. Chơi nhiều lần không vui đâu. Các bạn còn 1 phút nữa nha. Vậy mình bắt đầu nhé.
Anh gửi link rồi nhé. Bạn Tùng MTP đừng có spam chat đó. Em cứ đi lên. Cảm ơn bà Hà Phong Phú nhé. Ok. Với anh nhé. Chúc mừng bạn Hà Phong Phú, Khánh An và bạn Adam đứng hạnh nhất nhé. Và những bạn được điểm cao khác. Vậy mình đọc một cuốn sách khác nhé. Bây giờ mình sẽ đọc cuốn sách tên là Johnny Appleseed. Ok. Johnny Appleseed by Anastia Swan, illustrated by Ed Meyer. A sing and read book. Oh, do you know the Apple Man? The Apple Man? The Apple Man? Do you know the Apple Man? Johnny Appleseed. He carried seed across this land, across this land, across this land. He carried seeds across this land, Johnny Appleseed. He sailed the rivers across the land, across the land, across the land. He walked in the woods across the land, He walked in the woods across this land, Johnny Appleseed. He planted seed across this land, across this land, across this land. He planted seed across this land, Johnny Appleseed. He cared for his trees across this land, across this land, across this land. He cared for his trees across this land, Johnny Appleseed. He shared his trees across this land, across this land, across this land. He shared his tree across this land, Johnny Appleseed. His apples grew, Johnny Apple, across this land, across this land, across this land. His apple grew across this land, Johnny Appleseed. Hình như bài hát
We eat apples across this land, across this land, across this land. We eat apples across this land, thanks to Johnny Appleseed. Well, hình như đây là bài vừa đọc vừa hát nên anh cứ xem. Anh sẽ cho em nghe cái phần bài hát này. Do you know the apple? Oops. Oh, do you know the apple man? The apple man, the apple man. Do you Đọc xong bài này thì mới được làm quiz nhé. Johnny Appleseed. He carried seeds across this land, across this land, across this land. He carried seeds across this land, Johnny Appleseed. He sailed the rivers across this land, across this land, across this land. He sailed the rivers across this land, Johnny Appleseed. Các bạn trật tự nha. Across this land, across this land. He walked in the woods across this land, Johnny Appleseed. He planted seeds across this land, across this land, across this land. He planted seeds across this land, Johnny Appleseed. He cared for his trees across this land, across this land, across this land. He cared for his trees across this land, Johnny Appleseed. He shared his trees across this land, across this land, across this land. He shared his trees across this land, Johnny Appleseed. His apples grew across this land, across this land, across this land. His apples grew across this land, Johnny Appleseed. We eat apples across this land, across this land, across this land. We eat apples across this land, thanks to Johnny Appleseed. Có ai hình dung đằng đăng đăng đôn đu đằng đằng đen đăng đu. Vẫn là cuốn sách đấy em. Cái đó là bài hát hay cuốn sách để đọc anh? Cả hai. Johnny Appleseed by Anastasia Suen. Anh đó là cuốn sách để đọc hay là cuốn sách hát đấy? Warwick Education. Dạ. Em hỏi gì cơ? Đó là sách hát hay là sách đọc đấy? Cả hai em. Educational media. Copy. Oh, do you know? Ok anh. Ok, bạn nào muốn đọc cùng anh không? Thì mời bạn Châu Ngọc. Em ạ. Oh, do you know the Apple Man? The Apple Man? The Apple Man. Do you know the Apple Man? Johnny Appleseed. Oh, do you know the Apple Man? The Apple Man, the Apple Man. Do you know the Apple Man? Johnny Appleseed. Do you know the apple? Wait, he carried seeds across this land, across this land, across this land. He carried seeds across this land. Johnny Appleseed. He carried seeds across this land, across this land, across this land. He carried seeds across this land. Johnny Appleseed. He sailed the rivers across this land, across this land, across this land.
He sailed his rivers across this land, Johnny Appleseed. He sailed the river across this land, across this land, across this land. He sailed the river across this land, Johnny Appleseed. Em sẽ tắt chat bởi vì các bạn là không phải tập trung nhé. Tiếp tục nhé. He walked in the woods across this land. Across this land. Across this land. Wait. Can you? He walked in the woods. Ok, các bạn hơi không trật tự. Bạn Châu Ngọc mở lại mic nha. Ok. He walked in the woods across this land, across this land, across this land. He walked in Em đọc lại câu across được. across. Ok, em đọc tiếp đi. He walked in the woods across this land, Johnny Appleseed. He planted seeds across this land, across this land, across this land. He planted seeds across this land, across this land, across this land. He planted seeds across this land, Johnny Appleseed. He planted seeds across this land, Johnny Appleseed. He cared for his trees across this land, across this land, across this land. He cared for his trees across this land, Johnny Appleseed. He cared for his trees across this land, across this land, across this land. He cared for his trees. Wait. Em đọc lại câu cared được không? Cared for his trees across this land, Johnny Appleseed. He shared his trees across this land, across this land, across this land. He shared his tree across this land, Johnny Appleseed. He shared his trees across this land, across this land, across this land. He shared his across this land, Johnny Appleseed. He grew his apples across this land, across this land, across this land. His apples grew across this land, Johnny Appleseed. His apples grew across this land, across this land, across this land. His apples grew across this land, Johnny Appleseed. We eat apples across this land, across this land, across this land. We eat apples across this land, thanks to Johnny Appleseed. We eat apples across this land, across this land, across this land. We eat apples across this land, thanks to Johnny Appleseed. Cảm ơn bạn Châu Ngọc nhé. Mời bạn Minh Anh. Johnny Appleseed. Johnny Appleseed. Oh, do you know the Apple Man? The Apple Man? The Apple Man? Do you know the Apple Man, Johnny Appleseed? Oh, do you know the Apple Man? The Apple Man. The Apple Man. Do you know the Apple Man, Johnny Appleseed? He carried seeds across this land, across this land, across this land. He carried seeds across this land, Johnny Appleseed. He carried seeds across this land, across this land, across this land. He carried seeds, carry his land, Johnny Appleseed. He sailed the rivers across this land.
across this land, across this land. He sailed the rivers across this land, Johnny Appleseed. He sailed a river across the land, across this land, across this land. He walked in the woods across this land, across this land, across this land. He walks in the woods across this land, Johnny Appleseed. He walked in the good carry this land. Across this land, across this land. He walked in a good. Across this land, Johnny Appleseed. He planted seeds across the land, this land, across this land, across this land. He planted seeds across this land, Johnny Appleseed. Em đọc chưa? Em bị Vậy em đọc cái gì? He planted seeds across this land, across this land. He planted seeds across this land, Johnny Appleseed. He planted seeds across this land, across this land, across this land. He planted seed, carry his land, Johnny Appleseed. He cared for his trees across this land, across this land, across this land. He cared for his trees across this land, Johnny Appleseed. He carried off this tree across this land, across this land, across this land. He carried off this tree, carry across this land, Johnny Appleseed. He shared his trees across this land, across this land. He shared his trees across this land, Johnny Appleseed. He shared his trees across this land, across this land, across this land. He saw his tree across this land, Johnny Appleseed. Okay. His apples grew across this land, across this land, across this land. His apples grew across this land, Johnny Appleseed. His apple grew across this land, across this land, across this land. His apple grew across this land, Johnny Appleseed. We eat apples across this land, across this land, across this land. We eat apples across this land, thanks to Johnny Appleseed. We eat apples across this land, across this land, across this land. We eat apples. Okay, across this land, thanks to Johnny Appleseed. Cảm ơn bạn Minh Anh nhé. Bạn nào muốn chơi quiz hay là các bạn muốn tiếp tục đọc, các bạn ghi trên chat nha, anh mở chat rồi nhé. Vậy nhiều các bạn muốn chơi quiz. Vậy anh làm nhé.
Em chờ xíu, anh làm nhanh lắm. Ok. Đã. Quiz fruit ạ. Ồ. Vậy tí nữa mình làm thêm. Anh gửi link trên chat. Ok, anh gửi link rồi nhá. Các bạn còn 1 phút để vô nhé. Ok, anh sẽ start nhé. Các bạn nào chưa vô được thì anh gửi link tiếp cho các bạn đỡ phải tìm, bởi vì rất nhiều bạn đang ghi trên chat. Ok, vậy anh bắt đầu nhé.
Anh lật xuống cho em coi. Vậy các bạn làm xong chưa? Anh lật xuống cho em để em xem. Wow, các bạn làm sai nhiều ghê. Vậy anh em nhá. Em đứng thứ nhất, em đứng thứ nhất. Bạn nào muốn làm cái nữa không? Các bạn nào muốn làm nữa không? Em có. Ok, vậy anh làm. Anh làm thêm nhé. Có. Xíu. Nhưng em nghe tiếng Anh nhỏ lắm. Có. Chưa ăn thua một đời. Ok, để anh gửi lên nha. Ok luôn. Oh no. Oh no. No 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 no. Xong. Sao em không thấy? Ok, wait. Ok, được rồi. Anh tắt mic nha. Là cả 24 bạn thật hả? Vậy anh bắt đầu nha. Các bạn nào chưa làm được, chưa vô được thì cứ bấm vô link nha.
Hết giờ rồi nhá. Chúc mừng các bạn Nguyễn Đoàn Khánh Linh, Kevin và Alien. Cũng đến giờ anh hết thời gian rồi. Vậy chào các em nhé. Bây giờ thời gian của anh đã đến hết. Cảm ơn các em đã đọc sách và chơi cùng anh nhé. Bye. Sao anh chưa mở bài hát kia anh? Goodbye á. 7 giờ rồi và chắc có bạn khác ở dậy. Bye cô. Chờ mở đi đơn. Ui. Goodbye teacher. Bye. See you all next time. Bye cô nha. Bye. Goodbye, brother. Goodbye. Teacher. Cô tiếng Anh. Goodbye. Bye. Goodbye.